chào cả anh em nhé. Cảm ơn các anh em hôm nay đã sắp thời gian của công việc của mình ở lại, chúng ta cùng nhau học lý thuyết về đầu sơ đồ bệnh viện và dụng cú số manu để thực hành tra một số cái mã lỗi này, để là thực hành tra về kinh xiết ở một số các bu lông đáy ốc hoặc những chi tiết quan trọng trên xe. Đấy, mình cần khi mà không có trình táo lắm ấy, cần lưu ý những cái gì. Đấy. Ví trường hợp nó đơn giản chỉ thay cục bơm xăng. Đây của Mitsubishi mình là thay cả cục bơm. Có một số hãng như Kia, Hyundai nó thay lọc rời là không cẩn thận đấy, lắp cái xin ở đấy có một cái lọc. Có tôi để ý có xe người trước là làm xe Kia Sportage, nó có rất nhiều xin và lắp không cẩn thận là nổ lỗ máy xong dừng xe nghỉ ngơi tắt máy đi xong để nổ lỗ xe là khá là nhiều. Nên là đúng rồi, nên là khi mà thay đổi xăng ấy, để thay đổi cụ thì nó đỡ hơn, nó chỉ có 1-2 cái xin đúng không, thì nhấc sang là được. Thế còn nếu mà lọc thay cái lọc không ấy, không nhiều xin nữa, ở xin ở bơm ở van điều áp vân vân nhiều thứ lắm, nên là phải lưu ý. Và lắp xin ấy đúng của nó ấy, là sẽ cho biết có bò cái xin đấy, nó không tan, không tan. Mục đích này một trong một tí thôi em, để mình lắp cho nó trơn thôi, để nó dễ lắp thôi, chứ không phải là tan không tan. Cái đấy không quan trọng nhá. Xăng pha nước cho nó chạy cho nó mượt, nó thì chưa. Đây như này, bản thân cái trong vũ gốc manu ấy thì anh em học đi, anh em tra trong các tài liệu thì hầu hết nó khoảng 90% là tiếng Anh đấy, trừ như có order và order thì có bản tiếng Việt. Em thấy cái bản tiếng Việt nó có đủ đâu. Đúng rồi, nhưng bản tiếng Việt ấy thì nó thiếu rất là nhiều đấy, nên là trong cái bản tiếng Anh ấy thì nó rất đầy đủ. Thực ra cái này mình nói là cái check với su thì nó chê chắc cũng chê rất nhiều, nếu mà để hoàn thiện như được của khoảng 30% hoặc 50% của bên Kia hiện tại thì chắc là đến khoảng bây giờ năm 2023 này, chắc là khoảng đến năm 2030 dự kiến là như thế. Thì may là cái phần toàn cầu hóa với su nó sẽ phát triển mạnh hơn. Tại vì như này, cái tài khoản của Hyundai Kia ấy, thì chỉ cần một cái tài khoản thôi thì bạn có thể xem bất kỳ những cái tài liệu gì mới nhất ở trên đấy, cú trộn manu này, hoặc là phần mạch điện này, hoặc là cái bulletin cũng là phần các cái thông tin dịch vụ này, hay là tra cứu về cái sửa chữa thân mỏ này, hoặc là một số các cái thông tin dịch vụ kỹ thuật, hoặc là một số cái lưu ý, hay là cái sản phẩm đầy đủ hết, có hết, mà chỉ cần một tài khoản thôi, và chỉ cần một tài khoản và có máy tính kết nối internet thôi. Mình ngồi bất cứ chỗ nào thì mình có thể vào mình làm việc, mình tra, mình bất kỳ người nào hỏi biết được cái này là nó như thế nào. Ví dụ tra máy điện của con Tucson hay con Santa Fe mới nhất đi, nó có luôn bản gì nó có luôn bản đấy, và nó có rất nhiều bản, nó tiện lắm, nó rất cái phần hệ thống nó cực kỳ nó hữu dụng mà nó tiện lợi, nó không quá phức tạp đấy. Chỉ cần một tài khoản mà có máy tính kết nối internet thôi là mình làm bất kỳ việc gì, như gồm có cái thông tin dịch vụ mới nhất này, ví dụ con này cần mấy lít nước nó có luôn trên đấy luôn, ví dụ mình kiểm tra đấy nó có rõ luôn cho mình đấy, nó có rõ luôn cho mình là biết để trường hợp người ta khách hàng biết được là
hay là người thắc mắc khách hàng thế nào thì nó có đầy đủ, nhưng mà của nó cũng là toàn tiếng Anh hết. Đấy. Mạch điện mới nhất, thông tin dịch vụ mới nhất, những sản phẩm mới nhất nó đều có hết. Và cái ưu điểm của nó nhé, đối với điện của nó thì nó chỉ ra mình tận sắc từng vị trí này, màu sắc này và vị trí trên thiết bị trên xe nó khá là tiện lợi. Đấy, mà nó link đến trang này sang trang kia nó tiện hơn. Của bên Zoom mình nó chỉ một bản PDF thôi, nhưng mà nhưng làm đâu nó quen đấy, xong là giờ nó quen. Nhưng để toàn bộ hóa sang camera kia thì chắc là không được sao. Thế nó có cả ảnh, nó chụp cái vị trí của cái rắc luôn. Đúng rồi, nó có. Đấy. Có ảnh màu đâu không ạ? Ảnh màu. Thế người nào mà không biết chỉ cần kể không biết tiếng Anh ấy, cái cảm biến làm nhắc sau bên trái phải nhìn phát là biết phát hiện tiếng Anh. Em có chơi nhiều Thôi bỏ vào đây đi. Bây giờ thì đây cho hôm nay thì như này, tôi vừa kỳ đánh giá vừa rồi từ xa thì mình cũng ôn lên từ mấy buổi hành trang thì nhìn chung ấy anh em nắm bắt khá là ok, tốt, ổn. Tuy nhiên ấy thì cái gì mình không ôn luyện tập hàng ngày ấy, thì mình sẽ rất nhanh quên. Đấy. Nhanh quên thì mà cũng sau hỏi lại thì cũng không biết là tra ở vị trí nào. Thì cái này ấy, thì cái vốn kiến thức tiếng Anh của những người anh em lên ấy đều khá là yếu, nói thật. Nên là bạn đều tiếng Anh chuyên ngành, nên là anh em chỉ tra một là theo nhớ số thứ tự vị trí, không? Ví dụ số 43 là ví dụ tra cái lực siết của cái phần hệ thống treo trước, đúng không ạ? Vâng, vì là bị mổ bao phát Ba phát đúng không? Bronze Persian này đấy. bác sản chút Đúng rồi, xong đây là hệ thống treo trước này, đây, đấy, treo trước này. Để một số cái mà anh em nó nhớ, nhưng mà hướng dẫn qua thì anh em nó nhớ thì đấy. Có nhiều lúc là nó còn tiếng Anh cả, nên là nhiều cái những cái từ khóa tiếng Anh chuyên ngành ấy thì mình không biết nhiều đâu, nhưng cần nhớ những từ khóa đấy, nó khá là giúp ích cho mình trong quá trình là tra cứu mạch điện này, hay tra cứu về tài liệu sửa chữa trong công việc sử dụng hàng ngày. Đấy. Ví dụ như trường hợp như này, bảo tra cái lực siết của bù lông mặt máy ở phần engine, đúng không ạ? Rồi engine ở đây có rất nhiều engine này. Cam sát này, xi lanh biết này, mặt máy này ở đây bên của mặt máy này, bên ốp cam, Cam cam này, cam. rồi cam này, đấy. Ở đây nó có siết này, siết của cái bu lông trục cam này, đấy. Trường hợp như thế này, ở đây nó có ghi chú cả tháo lắp cả chú ý cái dấu của cái xích cam này, anh trục cam này. Đấy, một số cái lưu ý này, nhưng mà nói chung là nó còn một tiếng Anh, nên là khi mình dịch ra thì nó hơi khó một chút. Đây. Ví dụ này vui đấy. Rồi, hít cho phải đây. Sau trên stress hít kim lên đấy. Xoay theo kiểu kim theo kim đồng hồ này. Đấy. Và căn chỉnh dấu. Trong này nhá. Trong này của nó cái dấu cam ấy thì nó dấu thời gian. Có nghĩa là nó dịch
theo đây là chỉ có không phải cái từ ngữ chuyên ngành, có từ một số từ ngữ chuyên ngành ấy thì họ dịch nó không bị dịch sai, và đây chỉ dịch dựa trên cái tiếng Anh của cái cơ bản ấy, giao tiếp thôi. Nên là đặc biệt là nếu mà phần tiếng Anh chuyên ngành một số từ chuyên ngành ấy nó không giống như cái từ giao tiếp thông thường. Đấy. Ví dụ chỉ nói đơn giản nhé, đây Ăn cơm đỡ không? Nhiều cái đó. đến từ hon này, hon, hon là đây này. Phone nô là hai điện thoại gì? Không. On, on, Phát âm sai thì tốt nhất thì đánh cho nó chuẩn. chữ hon ví dụ trên trong trong từ ngữ chuyên ngành của nó là cái còi ấy, thì trong tiếng Anh giao tiếp thì nó lại là xin dịch ra là cái dâu, cái dâu, cái sừng. Đây dâu này, dâu này. O R N. Đây cái sừng này, dâu này, đấy. Đây còn nếu tôi xem có đúng là cái còi này nhá, nên là nếu nó sẽ ưu tiên cái từ mà trong cái đầu tiên của nó ra ấy, nó sẽ là cái dâu và cái hiệu, cái sừng, cái dâu này chứ không phải là cái còi nó xe. Đấy nói đơn giản là như thế. Đây nó có phần chuyên ngành của nó này, còi. Còn nếu mà đúng chuẩn của nó là vào đây này, thì có ở đây thì nó đây, thì ở đây nó sẽ có rất nhiều cái từ nghĩa ở như nào. Đây để mình dịch thử. Nói chung là nhiều lúc tôi hầu hết là tôi ở cái trang này này, trang này đấy, để mình dựa căn cứ vào đây. Thôi nói qua thôi. Đấy thì nói chung là như này, bây giờ anh em đều có điện thoại thông minh hết rồi, chỉ cần vào phần chụp ảnh ấy, bật camera soi một phát là nó ra đấy luôn, dịch luôn, có chức năng đấy thì khá tiện cho mình. Nói chung không bình thường thì để đọc cái này ấy thì nó khá là nó dài dòng, nó khó. Thì ở trong trên tủ sách của mình ấy nó có một số cái sách bằng tiếng Anh, tiếng Việt, nên là anh em có thể dựa căn cứ đấy để lấy để mình tra, mình đối chiếu, nó rất là nhanh. Với đỡ vì cái này là nước 100% tiếng Việt hết rồi, nó dịch hết đấy, cây dịch nó dịch mà đặc biệt là có người đã được kiểm chứng rồi, đảm bảo về cái từ cái thứ là nó chuẩn đấy. Thì mình nếu mà chưa biết được thì cái phần nào mình lên cái phần có trong tủ sách của mình ấy, cần như lấy ở tập 2, tập 3 thì mình dựa đấy thì mình lấy. Đấy. Ví dụ như đây này nó có oil pan này, oil pan bấm lọc nhớt này, đế cái te này, oil pan dầu đấy, bấm dầu đấy, ví dụ con đâu rồi, con bu lông có xả dầu này, đây oil pan này, 39 này, thấy mấy ông bấm môi bấm lợi siết sợ thật, chỉ ra du với ấy xe siết Thế nó chắc chắn không chạy đầu. Thế thì về sau hay ông đen tiếp, không cái băng đen bao giờ nó hỏng. Đây này, trong này nó có cái này, cái hỏi mấy em này, chi tiết số 2 này là chi tiết gì nhỉ? Băng đen Có hiệu chữ N là như nào đấy? hay thế không dùng lại. Chi tiết không dừng lại, không dùng lại. Nhưng mà trong sách nó là không dùng lại. Không lại. Tiếng Anh thì dịch ra tiếng Việt thì là như thế. Chi tiết không dừng lại, chi tiết N này. Rồi anh sát này. Đây là bắt đầu chụp cơ này. Đây.
25 cộng trừ 1 này cộng với 180 độ này đấy, hoặc là cộng 90 độ cộng 45 độ thì đấy lực siết nó sẽ khác nhau rất nhiều. Nhưng mà theo kinh nghiệm ấy của Tùng hay là máy Trường hay là máy này, thì mình ban đầu mình siết đều lực hết, nói chung anh em đều siết đều cái lực. Ví dụ trường hợp như này nếu lốc nhôm thì anh em lưu ý thôi. Thực ra cái lốc bằng hợp kỹ là bằng gang này thì có siết căng rồi đúng không, cũng chả phải còn dùng tay công áp đấy. Thế còn lốc nhôm mới tất cả bây giờ cơ mới, bây giờ toàn dùng lốc nhôm hết rồi, đấu động cơ xăng, động cơ diesel thì có mỗi Mitsubishi có động cơ thì công đấy thì có lốc nhôm, còn bản thân một số cái khác thì nó cũng là có kho mới bây giờ cũng có cả lốc nhôm rồi, cũng là vẫn là hợp kim gang xám hết đấy. Nên là khi mà làm siết này, cái này cực kỳ quan trọng luôn. Thực ra ấy, cái túi máy mà cái lực siết này mà nó không cẩn thận ấy, thì nó trả giá rất nhiều thứ, nó còn thật luôn. Cái lốc nhôm này bản thân trước đây con Lancer đấy, lốc nhôm đấy, mà anh nhớ là anh vẫn còn đây làm siết xong nó bị tụt gen, siết gọi là siết nó căng quá, xong nó phải thay mấy con này này, thay mấy con này thắt cổ không thay mấy con đấy đã ngon, nó lại cháy gen trong thì người ta lưu lại gen trong mà ta lưu lại cả gen trong luôn. tiếp cũng là siết mà nó rút luôn mà. không nhiều con đấy xong Hay mấy con cơ mà. cái tiêu ra là con ở đấy tay rất là mạnh Đấy nên là như này, thực ra ấy, cái lốc máy mà bằng hợp kim gang xám ấy, thì siết bấm môi bấm lợi siết bình thường càng là được, chịu được. còn nếu mà lốc nhôm mà nếu mà làm không cẩn thận nó trả giá rất là nhiều thứ, nó thật. Như là cái lực siết của nó khi mà đối với làm máy thì anh em nên tham khảo những cái này để lưu ý. Còn thật luôn đấy, có cái lực để kiểm tra. Ban đầu dùng tay chữ L siết đều lại đấy, siết đều Dùng cái lực để đo cái mức đấy. đúng rồi, xong rồi dùng cái lực để đo xong ấy, xong siết đúng cái lực này, xong tăng thêm cộng theo là một cái góc đấy là 90 độ hay là 45 độ hay là 180 độ, thêm một vòng nữa. Ví dụ như anh Đấy. siết cái Đến lực hay của là nó. đến cái lực của lực của cái tay cơ lực nhá. Sau đó ví dụ như anh đánh dấu vào có nhiều người cũng sai dấu thì Đúng. xong là cái góc đấy kéo lên từ góc đấy xong là kéo lên 90 độ là nó đến đâu thì anh cứ siết lên, nhưng mà đừng siết phát đủ thì anh siết phải cảm nhận ra từ ông nó có chịu được đến như thế nữa không. Nếu không chịu được đến thì nó cũng không cần đến mức đấy, không đi siết từ đấy nó lại thắt cổ ông, còn nó nhiều gì thắt cổ dễ ghê là nó thêm bao nhiêu độ thì chỉ là sách đấy mình biết để mình tự theo đâu đi siết, cảm thấy ông không chịu được thì mình dừng lại. Không có một cái dấu đâu cũng được. Chỉ là 1/4 thì mình chỉ biết là ở đấy để xếp lên thì nó lúc khoảng bao nhiêu. Ví dụ cần đặt thu hộp số, đặt thu hộp đối với con đơn này thì trong đây cũng có trình tự hướng dẫn để quy trình về tháo lắp và một số cái lưu ý trong quá trình đấy. Nói chung những cái người mà chưa biết làm ấy cứ căn cứ dựa vào đây để làm đấy, chậm cũng được thì chắc chắn cũng làm được đấy. Nhưng quan trọng đấy, cái người mà chưa biết làm thì tất nhiên là làm cái chậm rồi, nhưng mà người chưa biết làm thì trong trình tháo ra thì là cách chụp ảnh, đây là kinh nghiệm đấy, chụp ảnh cộng với căn cứ tài liệu này
chung là tháo ra để mình kiểm tra bình thường đấy. Mình chỉ kiểm tra đầu tiên là các cái trước khi tháo ra ổ ra ấy, thông thường nó bị lỗi như này. Một là nó bị chuyển số nó chậm này, mà đã thay đổi số rồi đấy, kiểm tra bằng đổi số rồi này, chuyển số chậm này và bị giật này đấy. Hai nữa là khi mà ấy là nó báo lỗi, mình sẽ kiểm tra hết bên ngoài rồi, nó liên quan đến kiểm tra cái áp suất đầu vào và đầu ra, kiểm tra hết trước đã. Kiểm tra do đấy là do lỗi của cái cảm biến hay là lỗi ở bên trong cái bộ của bộ van hay là của cái tiếp theo là cái bộ ly hợp đấy. Thì thông thường của Mitsubishi thì nói là nó thật là hộp số, động cơ hộp số của nó là rất bền. Bản thân ngày trước tôi làm Kia ấy, cái hộp số Morning đấy, hộp số động Morning từ 2005 2006 từ 2007 2008 đến đây là cái hộp số mới rồi đấy, rồi nó nâng cấp rồi thì nó ít cái lỗi, chứ còn 2006 trở xuống này, 26 2007 2008 thì đấy là có hộp số mới rồi, bản mới đấy, không Morning ấy đấy, thì nó ít cái lỗi. Trước đích thân tôi cũng đã làm đại tu hộp số tự động của con Morning, là khi tháo ra cái đỉ van của nó có bao nhiêu đi thì nhớ là xếp đúng cái vị trí chỗ của nó. Tôi nhớ nhầm không nhầm là nó có nhiều cái khay đó, cái lá nó là nó có 8 cái đi một khớp đấy. Xong nhớ thì tôi cũng phải căn cứ vào cái tài liệu workshop anh này, hồi đấy là làm để tăng ca, đấy là làm buổi tối từ nét giờ chiều nhá đến tận 11 giờ 11 rưỡi là mới xong một cái đấy, tháo kiểm tu xong cái còn vệ sinh đồ đạc nhà xong lắp vào. Thì nói chung mình dựa vào các cái ban đầu mình kiểm tra bên ngoài trước cái bổ đại tu hộp số, chứ không bình thường thì không có gì để mình cứ đùng phát là mình tích là bổ được. Thì bổ ra nó lắp vào nó còn rất nhiều thứ, đặc biệt là các cái sim và các rong vớt là bắt buộc là phải thay khi tháo ra. Còn nếu mình tận dụng lại được thì có trường hợp xác suất khá là cao là nó sẽ bị rò dỉ dầu đấy. Nên là nhưng mà trong đây lý do luôn là những cái sim đấy, có cái rong vớt đấy là tháo ra là những thích là không trùng lại, nó bắt buộc là phải thay mới. Và ví dụ trường hợp này chỉ nói đơn giản như cái phần hộp số của hôm vừa rồi đồng chí Mạnh hạ số xuống để thay cái Videocon đấy. Đấy. Nếu ra ấy, thì cái đấy cũng là cái trường hợp cái lần đầu tiên, tại vì cái trường hợp xe là hộp số 6 cấp đấy, 6 cấp mà gặp trường hợp thế thì bên mình cũng gặp trường hợp đầu tiên mà hạ số để thay BT, gặp trường hợp đấy xong xe gì này chỉ có bao nhiêu spot. Nếu mà mình lưu ý thì cũng là chủ quan thôi, cũng chưa gặp bao giờ chỉ cái hạ số xuống này thay BT xong rồi lắp lên thì nhân chất tuột thế không vào số đấy. Thì nói chung trường hợp là mình cũng gặp trường hợp thế thì mình cũng lưu ý thôi, này cũng chưa gặp bao giờ, cũng chưa biết được. Nếu đặt bản thân định vị hôm đấy Mạnh không làm mà để trường nào huynh làm thì kiểu gì cũng bị như thế. Em là huynh hạ mà. Rồi đấy là không lắm là cái con mà bị ăn dầu côn thì ạ. Nên là nếu mà biết được rồi xong mình rút kinh nghiệm đúng không? Lắp mình lưu ý chỗ đấy là được. Còn hai là nếu mà trường hợp nếu mà mình đang vướng ấy thì anh là xong đó mình nên tham khảo tài liệu trước khi lắp lên thì mình lưu ý mình sẽ bị trường hợp đấy. Còn đấy là trường hợp nếu khách hàng khó tính thì cũng là khá phức tạp đấy, mình bổ số người ta ra ấy. Nó mất gì đây người ta chỉ biết không bảo luôn, bảo thì người dối khách hàng đặt về sai nó đến tất chơi. Nói chung là cũng nhiều lúc người dối khách hàng cũng xoay chuyển tình thế nó đến liên tục luôn đấy, bình thường đấy. dễ phải cái nhà có lan để mua nó chỉ có Đúng rồi.
ra cỏ nhưng nó chưa ra đến lỗ. nhưng gọi là cái ông Người ta hiểu khi giá giá nó hạ xuống nhìn ngoài cái giá hạ xuống. đấy là hay bị tên là cá Trên vậy thì chụp biển số ở số đến quân thì hai số gần với số nó bị rơi ra như kiểu chụp ra kiểu đi nó là số đi và cái con cái tên lẩu đi rồi rơi ra thì dẫn đến không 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 phải là số Đây ví dụ như phần cạnh tu một số này nó như rất rõ này. cái đuôi của càng cua thì như này nó có cái đuôi móc móc Trong này khi mà mình tháo ra mình kiểm tra này, đây lưu ý cho anh em tay đầu số nhá. Cái này bình thường mình tay tuần hoàn trên máy ấy, mình đổ vào áo lít thì nó đẩy ra bấy nhiêu lít, đúng không ạ? Tuần hoàn nó sạch thì cái hiện tượng mà bị thiếu đầu số ấy, nó ít. Nhưng mà khi mà anh em lưu ý cho mình là khi mà đã tuần hoàn xong ấy, lắp vào thì nên nổ máy đi các cái số, không cho lên cầu, kiểm tra tháo ống thăm đấy. trước có 2 kg hay là có thiếu mất hơn 1 lít có một con tức là có nó thay ở bên ngoài rồi đó nhưng mà nhưng mà khi mà đường xong ra xong rồi nó bổ sung đẩy cái vào bị dòng lúc Đây này. Tất cả hộp số kín của mình bây giờ ấy, đây có nhiều cái hàng nó đọc tài liệu nó rất là bây giờ nó trường hợp nó có hai hộp số kín hộp số hở. Anh em không biết thế nào hộp số kín hộp số hở nói là hay như thế đấy. Bây giờ không mấy ông hàng nó hỏi thế, bây giờ mình ngớ người ấy. Nhưng hỏi các anh em đấy thôi, nhưng mà hỏi anh thì tắt điện. Có thăm dầu nữa. Đúng rồi đấy, chuẩn. là có con Outlander đấy gì À, Outlander là có cái năm đầu ấy gì là đấy là một số hỏi gì xe nào mà có cái thăm dầu ấy, thăm bên trên ấy, rút cái thăm dầu với cái hộp số hở. Hộp số kín thì nó nghĩa là tăng ở dưới con ốc lục giác kín hết, nó có lỗ thông hơi thôi, nó có lỗ thông hơi đấy. Hộp số nào có lỗ thông hơi nhá. ngồi cái nào Đấy. Nhưng mà đấy mới biết là hộp số kín, hộp số hở như thế. Nhưng mà cái này bây giờ tất cả các hộp số của mình thì trừ những Astra này, đầu cái này hình nó ở vị trí này Astra nhá, Nó là kín. Outlander, 17 ở trên ở dưới. Pajero Sport đời cũ ấy, đấy, phong cũ nó nhá. còn Defender số mới bây giờ là số kín Đây là hộp số này của Defender mà. Defender này, Chi Công này, Pajero Sport này, đời mới. Nó có lưu mà từ đời 2 này, con mới bắt đầu từ năm 27 nó có con mới rồi. Thì tất cả một số là hộp kín mà có ống thăm dầu, cái thăm dầu ở trạng ống ở dưới nhá. Cái trường hợp mà tháo nhầm bu lông lỗ xả dầu của động cơ hộp số ấy thì đi đâu rất nhiều gara bên ngoài nó phải trả giá đấy. Đấy là hai cái cũng gần nằm gần sát nhau. đây giống nhau thôi Và đây là cái này xả cái đầu số à đây các anh em lưu ý nhé, ở đây hai cái bu lông nhìn thế này thôi, nó nằm nó gần đối diện nhau chứ không phải nó gần nhau đâu. Đây là bu lông của lỗ xả dầu cái theo số, còn đây là bu lông của ống thăm. Ống thăm là dùng tự sát mình vặn ra đấy, được chưa? Thì bình thường này thì hàng ngày làm tôi cũng để ý anh em thì anh em hầu như là không thăm cái dầu này đấy, lên hoàn xong là xong 20 năm đấy. Em 10 con, thằng 9 con. con Con Thế là lưu ý cho anh em. con là bổ sung vào nhưng không cần không đấy. Nhưng mà muộn rồi chứ. để lại khoảng 500-600 kg Đúng rồi, Để được. đúng. Thì nhận đấy. kẹp ngoài ấy nó chảy lên Đúng rồi, chính xác. kẹp ngoài nó chảy ra bước Tốt, chia sẻ kinh nghiệm đấy luôn. Như này. Như là cái cách thăm đồ số của cái ống thăm này. cái gì Như là cái cách thăm đồ số của ống thăm này.
em tâm nhiều thì nếu lại cách tâm để cho em Thì đổ máy lên đi số xong rồi nó nóng một tí thì bắt đầu nó mới ra bổ sung dầu vào, bắt đầu nó chảy ra thì là đủ, còn không chảy là thiếu. bổ sung dầu làm gì nữa, thiếu thì bổ sung đi. Thiếu thì dầu bổ Đây, sung lại nhá. nhá. Đây bình thường nó nhá, khi mà tuần hoàn rồi ví dụ mình xuất là 7 lít hay 8 lít đúng không, đổ vào đấy bơm vào đẩy ra thì nó xác suất nó thiếu rồi, nó rất là ít, được chưa? Nó đúng cái mức của nó rồi, bơm vào nhiêu đẩy ra bấy nhiêu, để bao nhiêu bơm vào bấy nhiêu, được chưa? Sau khi nhá, bình thường của anh em đúng nó như này, quy trình đúng là nổ máy đi các đại số, được chưa? Và giữ các đại số vài giây, 5 giây, làm máy đi thao tác vài lần. Và cái quan trọng nhất là như nào anh em biết không, mà anh em không làm. Đi anh phải rồi đạt độ số nữa. Đúng rồi, chính xác. Tại sao biết đạt được độ số như nào? Lúc đấy nó mới tăng hay là nó ấy thì nó mới là đủ. Tại vì anh em không cắm máy vào để biết nhiệt độ số bao nhiêu cả, mà chỉ làm theo lười thôi, được kinh nghiệm thôi. Đúng là nó phải đạt được nhiệt độ số. Đúng rồi. Trước khi chạy thử đường ấy, anh làm chạy thử đường ấy thì cái cứ mới làm xong người ta phải cắm máy vào để nó kiểm tra nhiệt độ dầu số. Ví dụ đối với thông số này là nhiệt độ 30 độ, 65 độ hay là 70 độ đấy thì nó mới đạt được. Thì với thăm cái này khi mà đủ đến độ số ấy thì sẽ cho lên cầu, được chưa? Cho lên cầu và để tay số ở vị trí T nào, được chưa? Cho lên cầu tháo cái ống tham gia dùng lục giác này, tháo ống tham gia đấy thì mình sẽ ứng một cái khay sạch ở dưới, được chưa? Ứng khay sạch này. Nếu mà dầu nó chảy ra mình chờ khoảng có thể khoảng 30 giây, cứ chảy ra là dầu nó thế nào Là đủ. đủ. Khi nào tháo phân nó chảy luôn cũng được, chứ còn cứ đợi mấy lần nó quảng dầu lên xuống nó mới chảy. Tháo ra nó đủ thì đây này, ở đây ống tràn nhé, ở trong này có một cái lỗ nữa cơ. Đây này, ví dụ ở đây nhá, cái ống đây ống của này cái này, còn đây là đút lên cái này, anh tháo này ra, anh vặn chỉ này, còn cái ống nó thế này mà để rút của cái ống này ra thôi, còn dầu số nó vẫn ở ngập đây này, hiểu không? Anh chỉ rút cái ống tham này ra, rút cái này ra, để rút cái này ra, rút cái này ra thì dầu nó chảy, tất nhiên là nó phải đầy lên, nó vượt trên cái ống tham thì nó mới chảy vào đây là, hiểu không? Nó chảy ra, cứ để chảy ra khoảng 30-40 giây nó cứ chảy đấy là ok. Còn mà rút ra nó chảy một tí xong nó cũng chảy nữa đấy, là như nào? Thiếu. Có nghĩa là dầu đây cái đây nhá, đây là cái ống này, được chưa? Tôi tháo cái này mà cái ruột của ống mà, hiểu chưa? Ống này bắt thẳng vào trong một số đâu nữa, đây này cái ruột thôi, chưa? Tháo cái ruột trên này ra mà, thì cái ống đây dầu số nó ở trên này, tháo cái đây ra thì nó không hơi mà đúng không? Rút cái chốt ra thì cái này dầu số thế này nó ở đây nó thừa thế này thì nó mới chảy nó cọc ra ngoài, còn rút xong nó chảy hết, nó chỉ chảy một tí thôi, sau nó không chảy nữa thì là thiếu dầu, bắt buộc phải châm thêm đấy, chứ không phải tháo ra phát cứ ẩm chảy một tí xong ông lắp lại nó lại luôn không được đâu nhá. Chảy ra Nếu mà chảy nó bị thiếu mấy cái tiết là còn là hơi nhiều. Bao nhiêu? Kiểu chảy các em ăn nhiều các tiết gà đấy là nhiều quá. Nhiều quá. Trường hợp như này có 2 trường hợp. Thiếu ấy thì nó theo anh em thì cái trường hợp nào nó sẽ nguy hiểm hơn? thiếu nguy hiểm hơn nhiều. Đúng rồi. Vì thiếu Cái trường hợp thiếu ấy, cái thiếu thì nó vào số với chuyển số nó cực kỳ nó chậm, nó lì. Đấy chỉ có từng một trường hợp đấy. Nó sẽ đưa ở ông Dũng ở dưới Ba Hàng của Yên. Đấy. Còn đấy bị thiếu dầu. Ông
không bảo nó thoái thay đổi số xong đi về nó lì hơn, đi nó lì còn vào số lùi không vào nó không đi ấy. Đấy, thì trường hợp đấy khá là nguy hiểm đấy. Nó giật nếu mà đi đường dài thế sau này nó ảnh hưởng đến nhiều đến cái bộ lại gọi là lá khô, lá